Oui, bonjour à tous. Merci beaucoup d'être encore là aujourd'hui pour une nouvelle leçon de français ensemble pour la partie conversation. Donc, cela fait quand même quelques semaines qu'on ne s'est pas vu. Donc, j'espère que vous vous êtes bien reposés et vous avez pu revoir un peu les précédentes leçons. Xin chào tất cả các bạn. Xin cảm ơn các bạn đã tiếp tục theo dõi cái chương trình học tiếng Pháp của chúng ta về đàm thoại ngày hôm nay ha. Thì là cũng đã có mấy tuần rồi mình không có ờ, học bài như vậy, cho nên hy vọng là các bạn đã có thời gian để nghỉ ngơi và các bạn cũng đã có thời gian để xem lại những cái bài học khi trước ha. Bài năm nay thì mình lại tiếp tục học về phần đàm thoại, và lần này thì là mình lại chỉ là thêm vào một cái mới cho các bạn là để đặt phòng của khách sạn ha. Mình cũng như thường lệ mình sẽ đọc trước và sau đó mình sẽ đọc chậm lại để và giải thích cho các bạn ha. Faire une réservation à l'hôtel, le réceptionniste. Hôtel du Moulin, bonjour. Le client, bonjour monsieur. Est-ce que vous avez une chambre libre pour demain soir, s'il vous plaît? Une chambre pour 2 personnes. Le réceptionniste, vous préférez une chambre avec un grand lit ou 2 petits lits? Le client, avec un grand lit, s'il vous plaît. Le réceptionniste, alors nous avons une chambre avec salle de bain et WC à 62 €. Le client, le petit déjeuner est compris? Le réceptionniste, non monsieur. Le petit déjeuner est à 8 € par personne. Le client, très bien, je prends la chambre. Le réceptionniste, c'est à quel nom? Le client, au nom de Mercier. M-E-R-C-I-E-R. Le réceptionniste, vous pouvez m'envoyer un fax ou un courriel de confirmation, s'il vous plaît? Le client, bien sûr, je le fais tout de suite. Bây giờ mình xin lặp lại và mình sẽ giải thích để cho các bạn hiểu hết ha. Faire une réservation, đây là đặt một vật gì đó, réserver ha, là đặt, là động từ, réservation là danh từ, faire une réservation, faire là làm, faire une réservation là đặt một cái, thông thường là người ta đặt phòng, đặt bàn, ăn ở khách sạn hoặc là ở nhà hàng. À l'hôtel, ở khách sạn. Le réceptionniste, hôtel du Moulin, bonjour. Le réceptionniste là người làm việc ở phòng tiếp tân. Le client, bonjour monsieur. Est-ce que vous avez une chambre libre pour demain soir, s'il vous plaît? Xin chào ông ạ. Ông có một cái phòng trống cho tối ngày mai không ạ? Chambre là phòng, libre là trống, nghĩa là phòng còn chưa có ai đặt. Demain soir, demain là ngày mai, soir là buổi tối, demain soir là tối ngày mai. Une chambre pour 2 personnes. Một cái phòng cho 2 người ạ. Le réceptionniste, vous préférez une chambre avec un grand lit ou 2 petits lits? Ông muốn một cái phòng với một cái giường lớn hay là 2 cái giường nhỏ ạ? Le client, avec un grand lit, s'il vous plaît. Một cái giường lớn, xin le réceptionniste. Alors, nous avons une chambre. Désolé các bạn. Alors, nous avons une chambre avec salle de bain et WC à 62 €. Chúng tôi có một cái phòng với phòng tắm và toilet ở 62 €. Le petit déjeuner est compris? Le petit déjeuner est compris là tức là buổi ăn sáng có được tính luôn vào trong đó không ạ? Petit déjeuner là buổi ăn sáng, compris là cái passive của động từ comprendre, nghĩa là lấy trong đó, bao gồm trong đó ha. Non monsieur, le petit déjeuner est à 8 € par personne. Không thưa ông, cái bữa ăn sáng là 8 € cho mỗi người. Très bien, je prends la chambre. Tốt lắm, tôi sẽ lấy căn phòng này. Các bạn nhớ, je prends, đây là động từ prendre, lấy là một trong những động từ quan trọng nhất của tiếng Pháp, ngang hàng với lại être là, thì, ở, và động từ avoir là có, và động từ aller là đi ha. Các bạn đã thấy cái chia động từ prendre này trong những cái bài học trước rồi.
C. À quel nom? Đặt phòng vào tên của ai ạ? Au nom de Mercier. Vào tên của Mercier. Vous pouvez m'envoyer un fax ou un courriel de confirmation, s'il vous plaît? Ông có thể gửi cho tôi một cái fax hoặc là một cái email để mà xác nhận cái vực đặt phòng này không ạ? Courriel ở đến đây là của tiếng Pháp. Thì bây giờ thông thường thì mọi người đi Pháp họ thường sẽ họ nói email như là của người Anh vậy, chứ rất ít người nào sử dụng courriel. Confirmation, động từ là confirmer. Confirmation là cái danh từ, confirmer nghĩa là xác định. Bien sûr, je fais tout de suite. Bien sûr, je le fais tout de suite. Dĩ nhiên rồi, tôi sẽ làm ngay lập tức. Ở đây các bạn để ý cho mình chữ le. Ở đây là nó thay thế cho nguyên cái cụm từ m'envoyer un fax ou un courriel de confirmation. Là nó thay thế cho hết cái cụm từ này. Tôi sẽ làm ngay lập tức. Tout de suite là bạn phải lúc nào cũng phải viết 3 chữ liền với nhau. Tout de suite là ngay lập tức. Đó là câu chuyện đàm thoại của ngày hôm nay để đặt phòng ở khách sạn. Và cũng như thường lệ là bao giờ cũng có các ngữ pháp và các danh từ. Các ngữ pháp grammaire, adjectif, qualificatif là những cái tính từ ở đây thì là các bạn đã học qua hết rồi về cái thích hợp giữa tính từ và các lúc nào cũng phải chia với các danh từ ha. Petit lit là đây là một danh từ đơn. Petit, các bạn đã nhớ đây là một tính từ, trong tiếng Pháp có 7 tính từ, lúc nào cũng sẽ được đi trước cái danh từ, còn các tính từ các loại khác thì sẽ đi sau danh từ. Petit, grand, đây là hai cái tính từ đi lúc nào cũng đi trước. Petit lit, deux petits lits, une grande chambre, deux grandes chambres, un beau vase, une belle voiture. Beau vase là một cái bình hoa đẹp ha. Beau và belle cũng là những cái tính từ lúc nào cũng phải đi trước cái danh từ. Belle voiture, một chiếc xe đẹp. Un nouveau gouvernement, một cái chính phủ mới. Une nouvelle idée, một cái ý kiến mới. Nouveau và nouvelle cũng y như vậy, là những cái tính từ lúc nào cũng phải đi trước. Và danh từ de beau vase, de belle voiture, đây là chỉ tính từ này chỉ phải làm theo cái danh từ cho nên nó trở thành số nhiều thôi. Vocabulaire, đây là các từ ngữ cho các bạn ha. Un hôtel 3 étoiles, une chambre simple, une chambre double, une chambre à 2 lits, avec un grand lit, avec salle de bain, douche, WC séparés, une chambre avec vue sur la mer, une chambre avec vue sur la montagne, un fax et courriel de confirmation, le petit déjeuner est compris, il y a de la place dans l'hôtel. L'hôtel est complet. Ở đây, un hôtel 3 étoiles là một cái khách sạn 3 ngôi sao. Ở bên Pháp là hệ thống sắp đặt các ngôi sao là rất là nghiêm ngặt do chính phủ làm ra, chứ không phải làm ai cũng nói sao cũng được. Cho nên thông thường 3 étoiles là cũng đã một khách sạn tốt rồi. Ở đây là nhân viên là nhất định là phải nói được tiếng Anh hoàn hảo, và lên hơn nữa thì là 4 ngôi sao, và trên nữa thì khách sạn bên Pháp không có 5 ngôi sao, chỉ có lên đó trên hơn 4 ngôi sao là sẽ thành Palace. Palace là những khách sạn cực kỳ tốt rồi, là như George V chẳng hạn ha. Còn ví dụ như Hilton hay là Marriott thì nhiều lắm, thì cũng chỉ được đến 4 ngôi sao thôi, không có hơn được. Une chambre simple, une chambre double là phòng đơn hoặc phòng kép. Une chambre à 2 lits avec un grand lit, avec salle de bain, douche, WC séparés là một cái phòng có 2 giường, hoặc là một với cái giường lớn và có phòng tắm, có vòi sông sen, có toilet, có thể là nó chia ra bên ngoài ha. Une chambre avec vue sur la mer, avec vue sur la montagne là một cái phòng có nhìn ra ngoài biển, nhìn lên núi. Un fax, courriel de confirmation thì các bạn đã biết rồi ha. Le petit déjeuner est compris là bữa ăn sáng được tính chung vào luôn trong tiền phòng. Il y a de la place dans l'hôtel, il y a là có
có chỗ ở trong hotel, il y a lúc nào cũng đi liền với nhau, và phía sau nó dù là số ít hay số nhiều thì nó cũng vẫn là il y a, nó không, giống với tiếng Anh. Ở tiếng Anh thì nếu là danh từ đi sau mà là số ít thì there is, số nhiều thì sẽ là there are. Bên phía tiếng Pháp thì số ít, số nhiều cũng vẫn là il y a. L'hôtel est complet là, khách sạn đã đông hết rồi, không có còn phòng trống nữa. Và ở đây là manière de dire là tức là cách để nói. Est-ce que vous avez une chambre libre? Ông có còn phòng trống không ạ? Non, je suis désolé, l'hôtel est complet. Không, tôi xin lỗi, khách sạn đã hết phòng rồi ạ. Je voudrais réserver, tôi muốn đặt phòng, tôi muốn đặt. Je vais prendre la chambre, tôi sẽ lấy cái phòng này. C'est à quel nom? Xin cho biết tên gì ạ? Au nom de là tên của người đặt phòng. Au nom de là đặt tên ha. Và ở đây là các bài tập. Bài thứ nhất là vrai ou faux, tức là các bạn sẽ coi những cái câu ở đây và tùy theo cái bài học vừa rồi thì các bạn sẽ trả lời nó là đúng hay sai. Complété par l'adjectif. Mình xin đọc trước luôn mấy cái câu này cho các bạn ha, để các bạn quen luôn. Le client voudrait une chambre pour 2 jours. Il voudrait une chambre double avec un grand lit. Le prix du petit déjeuner n'est pas inclus. Inclus là tính luôn vào. Le client doit confirmer la réservation par écrit. Người khách phải chứng nhận cái cuộc đặt hàng của ông ta bằng viết ra ha. Complété par l'adjectif à la forme correcte. Cái bài số 2. Đây là điền vào những chỗ trống vào cái tính từ và phải chia tính từ theo cái danh từ. Ở đây thì các bạn đã biết hết rồi. Répondez là trả lời cho câu hỏi. C'est une chambre double? Non, c'est une chambre. C'est un bon hôtel? Oui, c'est un hôtel 3. Il y a de la place dans l'hôtel? Non, l'hôtel est. Les WC sont dans la salle de bain? Non, ils sont. C'est une chambre à 2 lits? Oui, c'est une chambre. Và hai cái bài tập còn lại này cũng như vậy. Compléter le dialogue là điền vào những chỗ trống để tạo thành cái cuộc nói chuyện này ha. Est-ce que vous avez une libre pour 5 du 10 au 15 mars, s'il vous plaît? Oui, monsieur. Vous voulez une simple ou s'il vous plaît, avec salle de bain et toilette? Très bien. J'ai une avec un grand lit à 55 €. Est-ce que le est inclus? Đó là bài số 4. Bài số 5. Vous devez faire les réservations suivantes, imaginer et jouer les 2 dialogues. Bạn phải đặt những cái phòng như vậy ha. Bạn chỉ nhìn vào những cái danh từ ở đây và bạn phải tưởng tượng và sau đó bạn đặt ra cái câu chuyện. Une chambre, 2 personnes, salle de bain et WC, 3 nuits. Prix, le petit déjeuner, confirmation. 2 chambres, 1 personne, salle de bain et WC, 2 nuits. Prix, petit déjeuner, confirmation. Bài học của ngày hôm nay rất là đơn giản, là để tìm cách tạo cho các bạn thuận tiện khi các bạn đặt phòng ở khách sạn, có như vậy thôi. Như vậy là bài học của ngày hôm nay hy vọng các bạn sẽ làm được vui vẻ. Như vậy là mình đã học được rất nhiều về tiếng Pháp để các bạn đàm thoại trong những tình huống thông thường của cuộc sống hàng ngày ở Pháp rồi ha. Xin cảm ơn các bạn. Chúc các bạn cuối tuần thật là vui vẻ. Xin chào, merci beaucoup à tous d'avoir continué à apprendre le français avec moi. Merci et très bon week-end. Amusez-vous bien et portez-vous bien.